Và chúng ta sẽ có ăn tối. Thank you. And if possible, please have a quick dinner. Và chúng ta sẽ ăn tối rất là nhanh thôi. About half an hour. Khoảng nửa tiếng. And then we'll do the closing. Và chúng ta sẽ làm cái phần chốt Okay. được không mọi người? Yes. Great. Now, if at any time you feel that your energy becomes, if you lower, Và nếu mà khi nào mình cảm thấy năng lượng thấp xuống and you start to rest in spirit, và bắt đầu gọi là thư giãn thở này. please stand up and do something. Take your notes, standing up. I'm fine with Và that. nếu như mà mình thấy buồn ngủ quá thì có thể đứng lên làm cái gì đó để tỉnh táo, không có sao hết, không có vấn đề gì hết. Okay, now my part about teamwork is probably one of the most difficult things to do. Và cái phần của tôi chia sẻ là làm việc đồng đội, tôi nghĩ là làm việc theo nhóm một phần rất là khó để có thể làm. Because whatever I'm going to teach you is just information. Và tôi nghĩ cái cách mà tôi chia sẻ với mọi người là về thông tin. It becomes knowledge only. Và nó cũng chỉ là kiến thức thôi. And the thing with knowledge is that it is not power at all. Và với kiến thức thì tôi thấy nó cũng không có nhiều sức mạnh lắm. Some people say that knowledge is power, Có nhiều người nói là kiến thức, tri thức là sức mạnh. but we know that we know that a lot of people have the knowledge, but they don't do it, and it makes nothing for them. Và có rất là nhiều người thì chúng ta biết là họ là người rất là có kiến thức nhưng mà họ không làm cái điều đó thì điều đó không có giá trị gì hết. So what I'm sharing with you today is going to be, I think it's going to be very relevant to origin Vietnam. Và điều mà tôi chia sẻ ngày hôm nay thì tôi nghĩ là sẽ rất là có liên quan đến thị trường Việt Nam. My only message is you have to have the heart Và thông điệp duy nhất của tôi là bạn phải có trái tim to try to make it work. để cố gắng thử và để làm được cái điều này. And it sometimes doesn't work from your mind. Và có thể trong nhiều khi mình tư duy, mình suy nghĩ là nó không có hiệu quả. It mostly comes and works from your heart. Thì nó sẽ có hiệu quả nếu như mà mình làm việc bằng trái tim. One of the law principles in teamwork is the law of bad apple. Và một cái nguyên tắc quan trọng nhất của việc làm việc theo nhóm đó là cái nguyên tắc quả táo hư. In English words, it's just saying that the bad apple meaning the one person with the bad attitude. Và trong cái tiếng Anh thì nói là khi như quả táo hư thì có nghĩa là một người nào đó có thái độ không có tốt. I know in Vietnam during Chinese New Year you send boxes of fruits to each other, is that right? Và ở Việt Nam thì không biết là năm mới thì chúng ta có gửi trái cây tặng cho mọi người hay không? Or you do? Hay là chỉ có You Trung Quốc mà thôi? Just like what you do in Indonesia as well. Và ở Indonesia chúng tôi cũng làm như vậy. Sometimes you buy a box of fruits and there's just this one fruit which is semi-rotten, half rotten. Và có thể là chúng ta mua với một giỏ trái cây và chỉ có một cái trái cây là bị thối thôi, gần thối thôi. And you leave it there, and then just in a few days, it starts to affect the fruits surrounding that rotten fruits. Và nếu như mình để cái trái đó trong đó thì một vài ngày sau thì nó sẽ ảnh hưởng mà làm những cái Did trái anyone cặn notice bị that? thối như vậy. Yeah. Mọi người có để ý cái trường hợp như vậy hay không? Yes. The thing about attitude is that people with attitude doesn't necessarily doing the wrong thing. Và cái việc mà làm việc đồng đội đây là những người có thái độ thì không có nghĩa là họ làm gì đó sai. The thing with bad attitude is that a lot of the time they don't even do things illegally. Và ví dụ như là khi mà họ có thái độ không đúng đi thì không phải là họ làm gì đó phạm luật hết. And most of the time they're not even aware that they are having a bad attitude. Và có thể là họ cũng không biết là họ đang không có thái độ tốt nữa. If I can make it a bit more clearer, bad attitude is just like having a bad breath. Và giống như tôi có thể diễn tả chi tiết thôi là cái thái độ xấu đi thì cũng giống như là chúng ta có hơi thở không có được thơm tho. We know we all have it. Và chúng ta đều biết là cũng có cái điều này. We seldom can smell it. Nhưng mà chúng ta không thể ngửi được cái mùi này. But people next to you can smell it. Nhưng mà người bên cạnh thì có thể ngửi thấy được cái mùi không có thơm lắm. So, and it's not always easy to deal with bad attitude. Và cái việc mà những cái thái độ không tốt thì không có dễ khi mà chúng ta làm việc với những thái độ đó. For a lot of reasons. Với rất là nhiều lý do. We'll talk about it later. Và chúng ta sẽ chia sẻ về cái điều đó sau. So the thing about attitude, if you want to divide it, it's like it is an outward expression. It is what you express because of what you have inside. Và cái việc mà chúng ta nói là cái thái độ
xấu có nghĩa là những cái điều mà chúng ta thể hiện ra bởi vì chúng ta đang có những cái tư duy đó trong đầu của mình. The attitude about respecting people. Ví dụ như là thái độ tôn trọng với người khác chẳng hạn. You know, in MLM, the MLM players are well known for not respecting people. Và ví dụ như trong MLM đi thì chúng ta cũng được là nổi tiếng là chúng ta không có tôn trọng cái đối thủ khác. You respect people. You respect Dean because of his title, because of his achievement, because of his knowledge, because of his experience. But when you take that all away, do you still respect him as the same person? Và ví dụ như là mình tôn trọng anh đi bởi vì cái chức vụ của anh ấy đã đạt được bao nhiêu tiền, anh ấy có những cái thành tựu như thế nào. Nhưng nếu gạt bỏ tất cả những cái điều đó thì liệu mình có tôn trọng anh đi bởi vì con người của anh ấy hay không? When you meet someone new, he is rich, driving a very expensive car, wearing very expensive watch, and then you respect that person because of what he has. Và mình gặp một người rất là giàu, họ có xe đẹp, có đồng hồ đẹp và nhìn họ có vẻ có tiền đó, thì mình tôn trọng họ bởi vì những cái gì họ đang có. Not because of who he is. Nhưng mà không phải bởi vì cá tính của người đó, nhân cách của người đó. So the attitude of respecting people should be regardless. Và chúng ta cần phải quan tâm đến cái thái độ khi mà chúng ta tôn trọng một người nào đó. Whether your upline or downline or crossline is performing or not performing. Và upline, downline hoặc là những cái người bạn đồng hành của mình. Whether your upline, downline, crossline can help you or not or cannot help you. Dù là upline, downline hoặc tuyến trên tuyến dưới có thể giúp bạn hay không. Whether the prospect sitting in front of you is going to buy the opportunity or buy the business or the products that you are currently presenting to them. Và liệu là cái người đối tác mà mình đang thể hiện trình bày cái cơ hội kinh doanh này, họ có mua sản phẩm, họ có làm công việc kinh doanh này hay không? You should always respect people. Chúng ta luôn luôn phải tôn trọng họ. The attitude about money. Và cái thái độ về tiền. Sometimes, you know, you say, hey, come on, can I borrow some money? I need to close this. Just 100 point. I'm maxed out with my credit card, or I'm maxed out with my money. Can I please borrow that? Và ví dụ như là có thể mượn vài triệu được không? Bây giờ tôi chỉ cần thiếu 100 triệu nữa thôi. Bây giờ là ATM thẻ là coi như là hết tối đa rồi. You are quick to borrow. Và dễ dàng mượn tiền chẳng hạn. But you are never in a hurry to return. Nhưng mà chờ lâu ơi là lâu mà cũng không có chịu trả tiền lại. Your attitude about time. Và thái độ của mình với thời gian chẳng hạn. You come late to an event. Mình đến trễ một cái sự kiện nào đó. You, well, I know that people are imperfect. Sometimes they are late because of many reasons. But if you are consistently late, và ví dụ như là chúng ta không phải là người hoàn hảo, chúng ta có thể đến trễ vì một lý do nào đó. Nhưng nếu một người nào đó là luôn luôn đi trễ, that shows an attitude problem. và nó thể hiện cái thái độ của bạn. The attitude of not sharing. Đó là cái thái độ không có chia sẻ. Because you are insecure. Bởi vì là bạn không có được tin tưởng bản thân. You think that the strategy that you have is currently working very well. Và ví dụ như là mình có một cái chiến lược nào đó mà mình nghĩ là làm việc rất là tốt. And this is the big secret that I need to keep within my team. Và đây là một cái bí mật cực kỳ lớn mà tôi chỉ nên giữ trong nhóm của mình thôi. So that my team can grow much faster and bigger. Để nhóm của tôi có thể phát triển nhanh hơn, lớn hơn. And if I train this and share this to different leadership, và nếu như mà tôi chia sẻ cái bí kíp này cho người lãnh đạo khác, they might do it better than I do. Họ có thể làm tốt hơn là tôi làm. Then they might be bigger and faster than I am. Thì lúc đó họ sẽ phát triển nhanh hơn, lớn hơn tôi. And then sometimes people have the attitude of, you know, this feeling of insecure in such a way that when the downline grows much faster than you are. Và có những cái người mà ví dụ như là họ không có tin tưởng bản thân nên đó mà họ thấy cái downline phát triển lớn hơn và nhanh hơn họ. You don't like it. Họ không thích cái điều đó. You're feeling embarrassed. Mình cảm thấy rất là xấu hổ. You started to talk rubbish about your downline. Và mình bắt đầu nói xấu downline của mình. You started to talk rubbish about your crossline. Và nói xấu crossline của mình nữa. You start to accuse your upline giving preferential treatment to your crossline. Và mình bắt đầu nói là upline đối xử không có công bằng. That is just bad. Và điều này rất là tệ. People with bad attitude will damage the team. Và
Và những cái người mà có thái độ không tốt thì sẽ ảnh hưởng rất là xấu tới đội nhóm. The inability to admit that you've done wrong. Và họ không có khả năng chấp nhận rằng họ đã làm điều sai. Doesn't matter what your title is. Và không quan trọng là bạn đang ở danh hiệu gì. If you've done the wrong thing, nếu như bạn làm không đúng, forget about trying to cover it up. Và hãy quên cái việc là cố gắng là che giấu cái điều đó. Ronny and I made so many mistakes in the past. Và Lenny và tôi gặp rất nhiều sai lầm trong quá khứ. We apologize to the team. Và chúng tôi xin lỗi đội nhóm của mình. Because your downline are smart enough to see if you've done wrong or not. Bởi vì downline của bạn đủ thông minh để biết là bạn đúng hay là bạn sai. And by trying to cover it up, just show what kind of person you are. Bởi vì việc là che giấu rằng là mình là người sai lầm thì sẽ thể hiện con người của mình. What kind of attitude that you have. Và cái thái độ mà mình có là gì? Failure to forgive. Và không có khả năng tha thứ. Remember, Ronny said, if you want to make a lot of money, you better have a lot of people, and who will give you a lot of problems. Và giống như là Lenny cũng nói là chúng ta có một cái đội nhóm rất là lớn, chúng ta sẽ có rất là nhiều tiền, rất là nhiều người, và lúc đó thì chúng ta cũng sẽ có rất là nhiều vấn đề. If you have the attitude of not forgiving people, Và nếu như chúng ta có thái độ là không thể tha thứ được với người khác, forgiving an event that happened in your life, và không thể tha thứ được một cái sự kiện nào đó xảy ra trong cuộc đời của bạn, you will damage your team. bạn sẽ ảnh hưởng đến đội nhóm của mình. Not only just your team, but also other people's team. Không những là đội nhóm của mình mà còn là đội nhóm của người khác nữa. Some other example is what we call petty jealousy. You're just being jealous with other people's success. Và có những người khác thì rất là ghen tị với sự thành công của người khác. You talk bad about other people's success. Và mình nói xấu về cái sự thành công của người khác. When other people are being praised because they do a very good training, and you feel, hey, I trained that person, I teach him what I know, but now he's getting all the credit. Và khi như một người nào đó đưa ra một cái bài huấn luyện rất là hay, và mình bắt đầu nói là trời, cái bài này là tôi dạy cho anh đó nè, bây giờ là ai cũng khen anh đó hết, như vậy không có được. That's just a bad attitude. Điều đó có nghĩa là chúng ta đang ghen tị rồi. Do I get a feeling that when I train, everybody is so quiet, and Ronny trains, everybody is so alive? Is that right? Tại sao mà tôi thuyết trình thì ai cũng nghiêm túc vậy, vậy, Lenny nói thì ai cũng rất là vui vẻ vậy. Come on, man. Okay. Self-centered. Là chị quan tâm đến bản thân mình thôi. This is what we call the disease of me. Là cái bệnh cá nhân. When you are sitting there, and then with the corner of your eyes, you saw your downline talking with her downline, and then you start thinking, maybe they're talking about me. Ví dụ như mình đang ngồi một góc, mình thấy downline đang nói chuyện với người khác và đang nói về mình rồi. So you saw your crossline talking, and then they laugh, and then you started thinking, maybe they laugh about me. Và hai người crossline đang nói chuyện với nhau, bắt đầu cười lên và nói chắc là đang cười mình rồi. You always think that the world circles around you. Và mình luôn luôn nghĩ là cả cái thế giới này xoay xung quanh mình. That you are the center of everything. Và mình là trung tâm của vũ trụ. This kind of thing, this attitude will damage your team. Và cái thái độ này sẽ ảnh hưởng tới đội nhóm của bạn. Critical spirit. Và lúc nào cũng là xét nét, đánh giá, chỉ trích. Yeah, we call it spirit because you can't see it. Bởi vì nếu mà chúng ta nói đó là tinh thần chỉ trích, là bởi vì mình không nhìn thấy được cái điều này. You're being critical. Lúc nào mình cũng đánh giá xét nét. Success Olympic, 3 days. Success Olympic 3 ngày. Room too cold, lighting no good, MC not saying things right. Và phòng thì nhỏ quá, ánh sáng không tốt, MC nói tùm lum xà la không có đúng. Speaker style doesn't match the suit. Và cái anh này mặc cái áo không có hợp với cái vest. You're just being critical with everything that you see. Cái gì mình cũng xét nét hết. The food not nice, the summit place is too far. Everything you always criticize. Và đồ ăn thì không ngon, cái chỗ đó xa quá vậy, cái gì cũng có thể đánh giá được. Instead of having a word of encouragement. Và thay vì chúng ta khuyến khích, động viên And edifying each other. lại đề cao mọi người. You have this spirit. Và chúng ta lại có cái thái độ là đánh giá. Maybe you don't aware that you do that. Và có thể là mình chưa nhận ra là mình có cái điều này. Because I have this spirit like 20, 30 years ago.
Bởi vì tôi có cái tư tưởng này 20 năm. I always criticize everything that I see. Và tôi bắt đầu lúc nào tôi cũng là đánh giá những tất cả mọi thứ tôi nhìn thấy đó. I have a rich friend. Tôi nghĩ là tôi có một người bạn giàu có. I spend a lot of time with him. Và tôi dành rất nhiều thời gian với anh ấy. Whenever we go together, I always say I criticize everything that I see. Và khi mà tôi đi đến đấy thì bắt đầu gặp cái gì tôi cũng bắt đầu xem nét đánh giá hết. Until one day he said, Ron, Và một ngày anh ấy nói là Ron, stop criticizing everything that you see. và hãy ngừng đánh giá và nói nhận xét tất cả những gì mà anh nhìn thấy đi. I was doing all that and I did not realize that I was being critical. Và tôi đã nói rất là nhiều như vậy nhưng mà tôi không nhận ra tôi là người như vậy. Remember, this attitude is just like having a bad breath. Và hãy nhớ là cái thái độ này cũng giống như là mình bị hôi miệng vậy. People surrounding you can smell it, but you can't smell it. Những người xung quanh có thể ngửi thấy mùi hôi nhưng mình không biết cái mùi này. The desire to get all the credit. Và chúng ta có cái khát vọng là nhận tất cả những cái danh tiếng. When there is a problem with business briefing, there's a problem with your team, you are quick to blame other people. Và khi mà có vấn đề với BB hoặc là đội nhóm thì mình rất là nhanh trong việc là nói xấu đổ thừa cho người khác. But when there are things going right, và khi mọi thứ bắt đầu trơn tru rồi, your downline becomes a new blue diamond. downline trở thành blue diamond mới. And the Success Olympic just finished with the new record number of attendance. Và Success Olympic kết thúc là số lượng khách kỷ lục. And instead of giving the credits to your team, you said, "This is you." Và thay vì việc là khen ngợi đội nhóm thì mình đã nói đây chính là công của tôi. We do all that, but often enough we do not realize that we do it. Và chúng ta làm tất cả những cái điều này nhưng mà chúng ta lại không nhận ra là chúng ta đang làm cái điều này. Sometimes you meet someone and within a few seconds you feel something that you can't quite pinpoint what's wrong. Và có thể là mình gặp một người nào đó và mình có cảm nhận là có cái gì đó không có đúng nhưng mà mình không biết đó là gì. But but you know what he does and what he says and the way he says it sucks. Và mình biết được cái cảm giác là cái cách họ nói cái điều này hoặc là cái lời nói mà họ dùng là không có được hay cho lắm. Again, attitude is regardless of what your religion is. Và cái thái độ dù là mình là bất cứ tôn giáo nào, of your wealth, hay là mình có giàu có hay không, of your degree or education, trình độ học vấn của mình là như thế nào. All of us Tất cả chúng ta have an attitude chúng ta đều có một cái thái độ. that often enough we do not realize that we have it. Và thường là chúng ta sẽ không cảm nhận được cái thái độ của mình. So the purpose of this training is to allow you to realize. Và cái nội dung, cái mục tiêu của cái bài thuyết trình này là để giúp cho mọi người có thể nhận ra được That one day when your upline, your crossline, your downline says something to you about your attitude. ví dụ như là upline, downline hoặc là sideline của mình nói một cái gì đó về thái độ của mình. You gotta start looking at yourself. Chúng ta cần phải bắt đầu nhìn bản thân của mình. Think Hãy suy nghĩ if there are things that you can change. có điều gì mà chúng ta có thể thay đổi được hay không. Admit your mistake. Và hãy chấp nhận cái sai lầm của mình. Because that's the only way that you can fix and keep your team. Và đó là cách duy nhất để chúng ta có thể sửa chữa và giữ cái đội nhóm của mình. People follow you because they trust you. Bởi vì mọi người đi theo mình, bởi vì mọi người tin tưởng mình. When they lose your trust, you lose everything. Và nếu như họ không còn tin tưởng bạn nữa thì bạn mất tất cả rồi. And what a shame if you lose their trust because of something that you don't realize you have it. Và rất là tệ nếu như mà bạn mất cái sự niềm tin của họ bởi vì một vài điều mà bạn không có nhận ra. So be grateful when someone talk to you about your attitude. Và hãy trân trọng nếu như một người nào đó nói với bạn về thái độ của bạn. Because that may be the only thing that allows you to grow. Bởi vì đó là cái điều duy nhất mà có thể giúp cho bạn phát triển. Okay, we talk about this punctuality, outline, guess, words. Okay, attitude. It is a choice. Và thái độ là một Attitude is sự a lựa choice. chọn. Thái độ là một sự lựa chọn. You are not forced to be late. Và chúng ta không bị ép là phải đi trễ. You are not forced to borrow money and not return it. Và chúng ta không bị ép là vay tiền không có trả lại. You are never forced
to be good to people who are rich, and you're not that good to people who are not rich. Và bạn cũng không bị ai ép buộc là phải đối xử tốt với những người có tiền và đối xử không tốt bằng với những người không có tiền. Nobody ever force you to have that kind of attitude. Và không ai ép bạn phải có cái thái độ như vậy hết. It is a choice that you have made. Và đó chính là cái lựa chọn mà bạn đưa ra. Because something from your inwards, something from your inside. Và có thể là bên trong tư duy của bạn có cái suy nghĩ gì đó mà bạn có cái thái độ như vậy. Maybe it's because of something that you read, something that you listen. Có thể là bạn đọc cái gì đó hoặc là lắng nghe một điều gì đó. Maybe because of past experience that you have. Hoặc là những cái trải nghiệm trong quá khứ mà bạn có. So if you have done that with bad attitude, và nếu bạn có một người tuyến dưới cái thái độ không có được tốt, you don't say, oh, he's not, or she's not returning the money, or she's always late. It's okay. Maybe because she lives too far away, or maybe because he really needs the money. No, the attitude about money, punctuality, respecting people is a decision. Và có thể là mình có một người tuyến dưới đi, họ luôn luôn đi trễ, họ mượn tiền mà không trả thì mình không thể biện minh cho họ được, đó là người này thật sự khó khăn, họ ở quá xa hay gì đó, bởi vì tất cả đều là sự lựa chọn hết. And attitude spreads like diseases. Và những cái thái độ này nó cũng giống như là bệnh tật đã lây lan rất là nhanh. Just like the bad apple inside the box. Và cũng giống như quả táo xấu ở trong hộp trái cây. It spreads, it grows to other people. Và nó phát triển, nó lây lan tới những người khác. Within your team. Trong đội nhóm của mình. And the bad attitude is going to get amplified. It gets bigger and goes out faster than the good attitude. Và những cái thái độ xấu thì nó lây lan và lan truyền nhanh hơn thái độ tốt rất là nhiều. You just need one bad apple. Bạn chỉ có một quả táo xấu thôi. To ruin the whole boxes of apple. Để có thể làm hư tất cả